Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 21. Tu sao thay chết như bèo, ngổn ngang dầu sống, kẻ nghèo chẳng thương. Rau cùng hết khắp bốn phương, sao không thức giấc hòn lương dòm đời. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông để xem tập 21. Tận thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Tiếp tập 21, chương 3, nhà bác học Hồ Hữu Tường. Ngọi lối giải thuyết sám giảng bằng khoa học địa lý và lối giải thuyết bằng phương pháp khoa học của ông Hồ Hữu Tường, một học giả mà ông Tam Ích đã liệt ngang hàng với Đào Duy Anh, Phan Văn Hùng, Nguyễn Văn Tố, vân vân. Vì lẽ tiện nghi thời bấy giờ nên người chép đã bỏ bớt. Giải thích trận Đại Hồng Thủy và Thiên Họa. Đây chúng ta thử nghe ông Tường giải thích về Đại Hồng Thủy. Ông Tường cho rằng trước hết đến nay chưa có trận chiến tranh nào mà sự tàn sát lớn lao bằng trận Đại Hồng Thủy thứ 3. Bởi vì kỳ chiến tranh này bao nhiêu phát minh về nguyên tử đều đem ra phụng sự cho việc sát hại. Chính vỏ khí nguyên tử sẽ gây ra bao nhiêu tai nạn cho loài người, như làm cho quả địa cầu phải ngập lụt, làm cho nhân loại phải cháy thiêu. Trước hết, ông Tường cho biết rằng trận đại chiến thứ 3 thế nào cũng nổ ra giữa Nguy và Mã. Xin các bạn đọc ngược lại. Nhưng khi khu vực chiến đấu là khu vực nào? Bây giờ chú thử tính lại xem con đường nào là đường chiến lược của cuộc giao thông giữa đôi bên. Ta sắp giải thuyết, một là Nga lấn thế và công kích, hai là Mỹ đưa sức ra mà tràn tới. Nếu Nga muốn công kích Mỹ hay Mỹ đánh Nga thì con đường gần hơn hết là con đường hàng không vòng trên Bắc Cực. Thế thì các nước ở nửa trên sẽ bị dội bom thường, bom nguyên tử, bom vi trùng bị tàn phá cả. Anh nói như vậy rõ lắm. Tôi thấy bên Tân thế giới thì Gia Nã Đại, Hiệp Chủng Quốc, còn bên Cựu thế giới thì cả Âu Châu, Tây Bá Lợi Á như Nhật Bản và miền Bắc nước Tàu sẽ bị tàn phá không thua gì một cuộc tận thế. Còn nếu lục quân của Nga muốn tấn công Mỹ thì phải noi theo 3 đường. Con đường phía Tây thì phải tràn qua nước Đức, nước Pháp, nước Y Pha Nho, Bắc Phi và tiến tới Tây Phi và Nam Phi. Vì hai chỗ này sang qua Nam Mỹ gần hơn, để rồi đó đánh lên Bắc Mỹ. Con đường phía Đông từ Tây Bá Lợi Á đánh tan Nhật Bản để đổ sang Alaska, rồi đánh sang Gia Nã Đại và Huế Kỳ. Con đường phía Nam là tấn công Ấn Độ, rồi từ đó đánh sang qua Úc Châu để sang qua Nam Mỹ nữa. Và con đường chiến lược của Mỹ sẽ chỉ là 3 con đường ấy mà thôi. Sau khi vạch rõ khu chiến đấu của Nga và Mỹ, ông Hồ Hữu Tường không ngần ngại mà nói đến cách hành quân của đôi bên. Theo ông
thì con đường tấn công gần hơn hết bằng phi cơ, bằng bom nguyên tử và xuyên qua Bắc Cực và Nam Cực, thì tất nhiên chiến trường là hai chỗ ấy, Nguy và Mã. Nga thì bọc phía Bắc Cực, Mỹ thì lo Nam Mỹ, còn Anh thì lo Nam Phi. Vậy cuộc chiến tranh nguyên tử tàn khốc sẽ diễn ra ở Nam Cực và Bắc Cực. Mỗi bên toan phá hủy căn cứ của đối phương. Mỗi bên sẽ ném bom nguyên tử mà không hạn chế được. Sức nóng của bom nguyên tử làm nước đá kia chảy ra, sôi lên thành hơi nóng, và có một sự luộc khổng lồ, một trận luộc nước sôi từ Nam Cực và Bắc Cực tràn về miền Xích Đạo. Người ta muốn tìm gì để ngăn trận luộc nước sôi do nước đá ở Bắc Cực và Nam Cực chảy ra và sôi sùng sục ấy cũng không được, bởi sức nổ truyền của bom nguyên tử chạy cũng không kịp nữa. Nếu đó chẳng phải là trận đại hồng thủy chớ còn gì nữa, mà là trận đại hồng thủy bằng nước sôi. Nếu vậy thì nhân loại bị tiêu diệt hết sao? Hay có phương cách nào tránh nạn luộc nước sôi ấy? Ông Tường cho biết rằng ở Nam Mỹ và Bắc Mỹ châu, người ta giành nhau mà chạy đến cái eo đất nhỏ xíu ở giữa. Mỗi cái đứng không cũng không đủ chặt đất, rồi còn đâu cày cấy có lúa mà ăn. Tránh nạn phỏng nước sôi thì cũng bị nạn đói. Còn ở châu Âu thì hết đường mà chạy ở trên tràn xuống, thì bị Địa Trung Hải chặn lại, tàu đâu mà chở cho hết. Và chở đem đi đâu bây giờ? Ở Phi Châu thì phía nam dồn lên động lại sa mạc Sahara, tránh nước sôi lại bị khác nữa. Ở Bắc Phi thì chạy xuống đụng Sahara vậy. Còn ở Nga thì chạy đi đâu? Chạy qua xứ Á Rập, sa mạc chỉ chạy sang Ấn Độ. Xứ Ấn Độ không đủ mễ cốc mà nuôi dân, nay lại thêm người nữa, làm sao mà sống nổi. Còn dưới kia Úc Châu sẽ bị nạn luộc nước sôi tràn tới không còn đường chạy, vì nó là một hòn đảo nhỏ. Chung quy lại, chỉ có vùng Đông Nam Á của ta là Miến Điện, Simla, Việt Nam, miền Nam nước Tàu là thoát được cái nạn luộc ấy khổng lồ. Ngoài nạn luộc ấy, ông Tường còn cho biết nạn lửa cháy rực trời mà sấm giảng gọi là thiên hỏa. Ông Tường nói rằng cuộc chiến tranh thứ ba sẽ là một cuộc chiến tranh nguyên tử, mà cái lợi hại của nguyên tử lực không phải là mấy quả bom như kỳ rồi đã nói ở Nhật Bản đâu. Sự hại của nó sẽ là sức nổ truyền một nguyên tử xảy ra, phát điện tử bắn ra nguyên tử kế đó, thì nguyên tử sau này nổ luôn theo rồi truyền như vậy mà ra tràn lan vô cùng tận. Nhiệt độ phát ra không thể tưởng tượng được, nhưng rất may nạn thuyền hỏa ấy cũng như nạn luộc nước sôi không tràn đến miền Xích Đạo. Nhờ đó mà nước Việt Nam được an toàn dẫn đạo các nước trong thời kỳ Thượng Ương. Để giải thích Thượng Ương và xã hội Tân Thu, ông Hồ Hữu Tường
cho biết rằng cuộc trận chiến tranh thứ ba hầu khắp quả địa cầu đều bị tàn phá. Các đô thị lớn đã biến thành những đống gạch ngói ngổn ngang, bắn ra những tia quang tuyến nguyên tử lực, cho đến cỏ cũng không mọc được. Đó là kết quả của nguyên tử đâu đâu đầy xác chết, bốc ra muôn loại vi trùng ngang đang ngổn ngang tìm nạn nhân. Đó là một kết quả chiến tranh vi trùng. Thành thị thì như thế, còn thôn quê thì chỉ còn là một thứ cỏ dại với sự mọc lê thê. Bởi có lẽ dễ hiểu rằng đó là nước sôi tràn luộc qua một lượt thì cỏ cây thảy đều chết sạch, hột giống thảy luộc chín hết cả, loài người cũng chết sạch. Có ai sống sót khỏi nạn nước sôi cũng như nạn đói, bởi còn cái gì đâu mà ăn. Riêng có vùng nhiệt đới thì cỏ cây còn thạnh mậu, các giống mẹ cóc hãy còn sót lại. Như ở nơi khác, từ mấy năm người chết gần hết, ai mà trồng trọt, nên phần đông đã trở nên hoang vu. Chính nhờ ở vị trí của vùng xích đạo mà nước Việt Nam cũng như Miến Điện, Simla, miền Nam nước Tàu thoát được cái nạn tàn phá của trận lụt khổng lồ ấy. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin kết thúc tập 21. Vì lẽ tiện nghi, nhà sao lưu bỏ bớt và nhà cầm quyền thời bấy giờ thu hồi tất cả những quyển sách Tận Thế và Hội Long Hoa để tiêu hủy vì sự dự đoán vô căn cứ, nên người đã sao lưu lại và đã bỏ bớt những dự ngôn ẩn ý sâu xa. Nên Thanh Long Vlog sưu tầm rất nhiều nên không còn quyển chính. Quyển 1 là Tận Thế và Hội Long Hoa, quyển 2 là Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông kiện 25 tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Xin các bạn cho bình luận Thanh Long Vlog có nên làm 25 tập thành một video để tiện bề tìm hiểu và theo dõi. Kết thúc tập 21 còn khoảng 4 video kế tiếp. Nếu quý vị nào còn giữ 2 quyển nói trên, cho Thanh Long Vlog photo để ghi lại dữ liệu cho thế hệ sau này tìm hiểu. Điện thoại Thanh Long Vlog 038 44 44 119. Kết thúc video, Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin cảm ơn các bạn. Kính chúc các bạn sức khỏe, thành công và hạnh phúc.